Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Bạn thân mến, cuộc đời vốn dĩ vô thường, chẳng ai biết trước ngày mai mây tạnh hay bão giông kéo đến. Có những lúc ta thấy mình thật nhỏ bé và bất lực trước những tai ương bất ngờ ập xuống. Bạn hãy nhớ rằng, dù trong bất kỳ nghịch cảnh nào, chỉ cần một niệm thành tâm hướng về Ngài, phép màu sẽ hiển hiện. Khi bạn đang đi trên đường mà gặp mưa lũ cuồng phong, nước dâng bủa vây, không lối thoát, khi chẳng may đối mặt với hỏa hoạn, khói lửa ngút ngàn khiến lòng người hoảng loạn, hay khi bạn đang trong cơn hiểm nghèo, bị kẻ xấu rượt đuổi, đe dọa đến tính mạng. Không chỉ là tai nạn hữu hình, mà ngay cả khi bạn rơi vào vận hạn của sự mất mát, tiền bạc bỗng chốc tan biến, bị lừa gạt trắng tay, hay những đêm dài thao thức, tâm trạng bất an lo âu đến cùng cực. Trong tất cả những giây phút ngặt nghèo ấy, xin bạn đừng chỉ kêu trời trách đất, hãy dùng hết định lực của mình, nhiếp tâm lại và niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Niệm danh hiệu Ngài để định tâm, giúp bạn thoát khỏi cơn hoảng loạn, để nhìn thấy lối thoát duy nhất. Hạnh nguyện và thần thông của Quán Thế Âm Bồ Tát. Trong tâm thức của Phật tử, Quán Thế Âm Bồ Tát không chỉ là biểu tượng của lòng từ bi, mà còn là hiện thân của trí tuệ thấu suốt. Ngài được xưng tụng với danh hiệu Quán Thế Âm, nghĩa là vị Bồ Tát lắng nghe mọi âm thanh khổ đau của thế gian để cứu độ. Thần thông của Ngài không mang ý nghĩa phép thuật quyền năng để thay đổi định mệnh theo ý muốn cá nhân, mà là sự hiển hiện của tình thương vô điều kiện và khả năng phổ môn thị hiện. Với ngàn mắt, Ngài thấu suốt mọi nỗi thống khổ của chúng sinh, dù ở bất cứ nơi đâu. Với ngàn tay, Ngài luôn sẵn sàng vươn ra để cứu vớt, dìu dắt và xoa dịu những tâm hồn đang chìm trong bão táp. Năng lực lớn nhất của Ngài chính là khả năng lắng nghe bằng cả trái tim, thấu cảm mọi hoàn cảnh, từ đó hóa thân vào mọi thân tướng, từ người già, trẻ nhỏ đến những hình tượng kỳ bí, để hướng dẫn chúng sinh quay về nẻo thiện. 12 đại nguyện cứu độ chúng sinh là kim chỉ nam cho hạnh nguyện rộng lớn của Ngài. Nguyện thường niệm, luôn niệm danh hiệu ta, để sớm thoát khỏi luân hồi. Nguyện dứt phiền não, luôn niệm danh hiệu ta, để tâm trí sạch hết mọi bụi trần. Nguyện trí tuệ, luôn niệm danh hiệu ta, để đạt được trí tuệ rộng lớn như biển cả. Nguyện quả vị, luôn niệm danh hiệu ta, để mau chóng đạt tới quả vị Phật. Nguyện vãng sanh, luôn niệm danh hiệu ta, khi lâm chung được Phật đón rước. Nguyện tịnh độ, luôn niệm danh hiệu ta, được sanh về cõi cực lạc. Nguyện an toàn, luôn niệm danh hiệu ta, khi gặp nguy nan được bình an. Nguyện giải thoát, luôn niệm danh hiệu ta, để thoát khỏi mọi nỗi sợ hãi. Nguyện thân tâm, luôn niệm danh hiệu ta, để giữ gìn sự thanh tịnh cho thân và tâm. Nguyện căn lành, luôn niệm danh hiệu ta, để các giác quan được trọn vẹn, sáng suốt. Nguyện tránh ác, luôn niệm danh hiệu ta, không bao giờ bị đọa vào các đường ác. Nguyện viên mãn, luôn niệm danh hiệu ta, để thành tựu mọi hạnh nguyện cao cả. Những lời nguyện này không chỉ là lời hứa của Ngài, mà còn là lời mời gọi mỗi chúng ta. Khi ta thực hành lắng nghe người khác với tâm không định kiến, bao dung với những lỗi lầm và sẻ chia, khi thấy người gặp hoạn nạn, chính là lúc ta đang thực hành hạnh nguyện của Quán Thế Âm Bồ Tát ngay giữa đời thường. Danh hiệu của Ngài chính là nhịp cầu thần thông, kết nối lòng thành của bạn với năng lượng đại bi, để tai ương được giảm nhẹ, quý nhân xuất hiện che chở. Sau đây, mời quý vị cùng lắng lòng nghe 3 câu chuyện linh ứng về những con người đã bước ra từ lằn ranh sinh tử nhờ vào 6 chữ hồng danh này. Phần 2. 3 câu chuyện linh ứng. Câu chuyện thứ nhất. Khi vực thẳm trở thành điểm tựa. Đầu năm 2026, thế giới của Nam sụp đổ chỉ sau một đêm. Quyết định đầu tư liều lĩnh đã khiến chàng doanh nhân trẻ mất trắng toàn bộ gia sản gây dựng bao năm. Từ vị thế của người thành đạt, anh rơi xuống đáy sâu của nợ nần và áp lực. Sự thất bại không chỉ lấy đi tiền bạc, mà còn bào mòn lòng tự trọng,
khiến Nam cảm thấy mình hoàn toàn lạc lõng giữa cuộc đời. Trong một buổi chiều muộn, khi bóng tối bắt đầu bao trùm, Nam đứng trên sân thượng một tòa nhà cao tầng, nhìn xuống dòng xe cộ hối hả phía dưới. Ý định buông bỏ tất cả đã chiếm trọn tâm trí anh. Giữa khoảnh khắc ranh giới mong manh giữa sự sống và cái chết, một luồng gió mát rượi đột ngột thổi qua, mang theo tiếng chuông ngân vọng từ ngôi chùa gần đó. Cùng lúc ấy, như một sự an bài, danh hiệu Quán Thế Âm Bồ Tát vang lên trầm hùng trong không gian. Âm thanh ấy như một gáo nước mát lạnh tạt vào tâm trí đang bấn loạn của Nam. Anh sững người, bản năng mách bảo. Anh chắp tay lại, đôi mắt nhắm nghiền, những giọt nước mắt nóng hổi lăn dài. Anh niệm danh hiệu của Ngài không phải bằng sự cầu xin tham lam, mà bằng tất cả sự thành khẩn và buông xả. Kỳ diệu thay, cơn bão lòng dữ dội bỗng chốc lặng xuống, trả lại cho anh sự tĩnh tại lạ kỳ như mặt hồ thu phẳng lặng. Anh nhận ra rằng điều đáng sợ nhất không phải là mất trắng tài sản, mà là đánh mất chính bản thân mình trong cơn tuyệt vọng. Nam quyết định bước xuống, chọn đối diện với thực tại thay vì trốn chạy. Đúng như người ta vẫn nói, khi tâm định, lối thoát sẽ hiện ra. Chỉ vài ngày sau, trong khi Nam đang chật vật tìm cách bắt đầu lại từ con số âm, một đối tác cũ, người mà anh từng nghĩ đã cắt đứt liên lạc từ lâu, bất ngờ tìm đến. Không chỉ thăm hỏi, người đối tác này còn chủ động trả một khoản nợ cũ mà Nam gần như đã quên lãng. Số tiền ấy vừa đủ để anh có chút vốn liếng ban đầu, làm điểm tựa vực dậy sự nghiệp. Câu chuyện của Nam không chỉ là phép màu của may mắn, mà là minh chứng cho sức mạnh của nội tâm. Khi con người ta học cách buông bỏ cái tôi, giữ cho tâm mình tĩnh lặng trước nghịch cảnh, cuộc đời tự khắc sẽ mở ra những cánh cửa mới. Thất bại không phải là dấu chấm hết, đó chỉ là một dấu phẩy để ta viết tiếp chương mới mạnh mẽ và tỉnh thức hơn. Câu chuyện thứ hai. Khi niềm tin là liều thuốc nhiệm màu. Cuộc đời của Lan, một người mẹ trẻ đầy khát vọng, bỗng chốc đảo lộn khi cầm trên tay tờ giấy chẩn đoán bệnh nan y giai đoạn cuối. Tiếng sét ngang tai ấy báo hiệu rằng thời gian của chị trên thế gian này giờ đây chỉ còn tính bằng tháng. Sự sống như ngọn đèn trước gió, lay lắc và mong manh. Trong những ngày đầu đón nhận nghịch cảnh, nỗi đau thể xác cùng sự hoang mang tột độ về tương lai của những đứa con nhỏ khiến Lan như rơi xuống hố sâu thăm thẳm. Thế nhưng, thay vì oán trách số phận hay đắm chìm trong sự tuyệt vọng, chị chọn cách đối diện với căn bệnh bằng một thái độ khác biệt. Chị hiểu rằng nếu tâm trí bị nhấn chìm trong nỗi sợ, cơ thể sẽ càng suy kiệt. Mỗi đêm, trong căn phòng vắng lặng, Lan lặng lẽ bật những bản nhạc Phật giáo nhẹ nhàng. Chị dành trọn thời gian để thành tâm niệm danh hiệu Quán Thế Âm Bồ Tát. Chị niệm không phải với tâm thế cầu cạnh hay tham sống sợ chết, mà với sự buông bỏ hoàn toàn. Chị tập trung tâm trí vào từng âm thanh, từng hơi thở, để lòng mình lắng động trong sự bình an. Chị gửi gắm nỗi đau vào hư không, tìm kiếm sự an lạc từ sâu thẳm tâm hồn thay vì tranh đấu với căn bệnh. Chính sự buông xả ấy đã tạo nên một trạng thái tĩnh tại mà bấy lâu nay chị chưa từng có. 3 tháng trôi qua trong sự bình thản đáng kinh ngạc. Ngày chị quay trở lại bệnh viện để tái khám, các bác sĩ đã không giấu nổi sự ngỡ ngàng. Những khối u ác tính từng gieo rắc bao nỗi kinh hoàng đã thu nhỏ lại một cách thần kỳ. Các kết quả xét nghiệm cho thấy một sự hồi phục mà y học khó có thể giải thích trọn vẹn bằng lý trí thông thường. Với các bác sĩ, đó có thể là một ca bệnh lạ, nhưng với Lan, chị biết rõ cội nguồn của phép màu đó. Đó chính là năng lượng bình an đã được đánh thức từ sâu thẳm niềm tin kiên định. Khi tâm hồn không còn gợn sóng, khi cơ thể được bao bọc bởi sự an lạc, nguồn năng lượng chữa lành tự thân đã được kích hoạt mạnh mẽ. Câu chuyện của Lan không chỉ là minh chứng cho sự kỳ diệu của cơ thể, mà còn nhắc nhở rằng sức mạnh của tâm thức chính là liều thuốc mạnh nhất mà con người sở hữu.
giúp chúng ta vượt qua những giới hạn khắc nghiệt nhất của định mệnh. Câu chuyện thứ 3. Khi sự dịu dàng khai mở cánh cửa yêu thương. Sau 3 thập kỷ chung sống, ngôi nhà của bà Hoa tưởng chừng như đã không còn hơi ấm. Mâu thuẫn vợ chồng tích tụ suốt 30 năm như những tảng băng dày không thể phá vỡ, trong khi các con bắt đầu sa ngã trước những cám dỗ của đời sống. Ly hôn đã từng được nhắc đến như một lối thoát duy nhất cho sự bế tắc kéo dài. Trong những ngày tháng đen tối đó, thay vì tiếp tục dùng những lời trách móc hay áp đặt để giải quyết vấn đề, bà Hoa chọn cho mình một con đường lặng lẽ hơn, thực hành pháp sám hối và niệm danh hiệu Bồ Tát mỗi ngày. Bà hiểu rằng khi mọi nỗ lực điều khiển người khác đều vô ích, cách duy nhất để thay đổi hoàn cảnh chính là quay về thay đổi chính mình. Từ một người phụ nữ thường xuyên lo âu và cằn nhằn, bà Hoa bắt đầu tập sống với tâm thế của một người mẹ hiền. Bà học cách buông bỏ những kỳ vọng áp đặt lên vai chồng con, thay vào đó là sự bao dung và nhẫn nại. Khi chồng bà nóng giận, bà chọn sự im lặng đầy thấu hiểu thay vì đối đầu. Khi các con lầm lỡ, thay vì những lời giáo huấn gay gắt, bà dùng sự dịu dàng của lòng từ bi để lắng nghe. Đức hạnh của Quán Thế Âm Bồ Tát dường như đã trở thành kim chỉ nam, len lỏi vào từng hành động nhỏ nhất của bà trong cuộc sống hàng ngày. Sự thay đổi của bà Hoa giống như một làn gió xuân ấm áp thổi vào ngôi nhà đang băng giá. Khi sự cứng nhắc bị thay thế bằng sự mềm mại, lòng tự ái của người chồng dần dịu lại, nhường chỗ cho sự thấu hiểu và sẻ chia. Những người con sau những tháng ngày nổi loạn cũng dần tìm thấy ở mẹ một bến đỗ bình yên để quay đầu. Họ bắt đầu cảm nhận được sự chân thành mà trước đây, trong vòng xoáy của áp lực và oán trách, họ đã vô tình bỏ lỡ. Chẳng cần những triết lý cao xa hay những phương pháp trị liệu phức tạp, chính sự chuyển hóa từ nội tâm của bà Hoa đã trở thành chất keo dính hàn gắn lại những rạn nứt gia đình. Bình an không phải là điều gì đó ở tận phương xa, mà là khi lòng ta biết yêu thương và nhẫn nại. Ngôi nhà của bà giờ đây đã thực sự trở thành một mái ấm đúng nghĩa, nơi sự dịu dàng đã chiến thắng được mọi bão giông. Các bạn thân mến, phép màu của Đức Quán Thế Âm không ở đâu xa. Ngài hiện thân qua những quý nhân giúp đỡ bạn, qua những cơ hội bất ngờ, và quan trọng nhất là qua sự tỉnh thức trong chính tâm hồn bạn. Sống thiện, biết sẻ chia và giúp đỡ người khó khăn chính là lúc bạn đang hóa thân thành những cánh tay của Bồ Tát giữa đời thực. Khi bạn giúp người, Bồ Tát ở trong tâm bạn. Khi bạn sống vị tha, vận hạn sẽ tự khắc lùi xa. Hãy duy trì thói quen niệm danh hiệu Quán Thế Âm mỗi ngày để tâm hồn được gột rửa và nhận được sự bảo hộ. Kính thưa quý vị, cuộc sống vốn dĩ là một dòng chảy không ngừng của những vui buồn, được mất. Đôi khi, chính những suy tư và chấp niệm về cái tôi, về những nỗi lo toan trong quá khứ hay dự định về tương lai đã khiến tâm trí chúng ta trở nên nặng nề, đánh mất sự tự tại vốn có. Hôm nay, chúng ta cùng lắng động tâm hồn để đến với Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh, một bản kinh cô đọng được coi là trái tim của trí tuệ Phật giáo. Bát Nhã là trí tuệ sáng suốt, Ba La Mật Đa là hành trình vượt qua bờ mê để đến bờ giác ngộ. Khi tụng trì bộ kinh này, chúng ta không chỉ đọc lên những con chữ, mà là đang thực hành soi rọi lại chính mình. Qua từng lời kinh, chúng ta học cách buông bỏ những hiểu lầm về bản ngã, nhận ra bản chất chân thật của vạn vật, từ đó tìm thấy sự bình an tĩnh tại giữa dòng đời biến động. Kinh Bát Nhã như một làn nước mát, giúp chúng ta nhìn thấu bản chất của vạn vật. Mọi sự đều là không, tánh không, không tự tín, không bền vững. Khi hiểu được điều này, chúng ta không còn bị trói buộc bởi những được, mất, hơn, thua. Từ đó tâm hồn trở nên nhẹ nhàng, tự tại. Tác dụng của việc tụng trì và chiêm nghiệm bộ kinh: khai mở trí tuệ. Tụng Bát Nhã giúp tâm trí sáng suốt, phá bỏ những kiến chấp sai lầm và cái nhìn hạn hẹp về cuộc sống. Giải tỏa căng thẳng.
lo âu khi tập trung vào từng lời kinh. Những vọng tưởng về quá khứ hay lo lắng về tương lai sẽ dần lắng xuống, thay thế vào đó là sự tĩnh lặng nội tại. Chuyển hóa năng lượng. Thần chú trong kinh mang năng lượng của sự giác ngộ, giúp người tụng cảm thấy an ổn, tăng cường khả năng đối diện với nghịch cảnh bằng thái độ bình thản. Hộ trì tâm thức với những ai đang gặp bế tắc, đau khổ. Việc thành tâm tụng trì giúp tâm ta hướng về sự thật, từ đó nhận ra lối thoát từ chính bên trong mình. Giờ đây, xin mời quý vị hãy buông bỏ hết những muộn phiền ngoài cửa sổ, điều chỉnh hơi thở, giữ tâm ý chân thành để cùng hòa mình vào dòng chảy của trí tuệ bát nhã. Hãy lắng nghe bằng cả trái tim để cảm nhận sự bình an thực sự đang nảy nở ngay trong giây phút hiện tại này. Khi Bồ Tát quán tự tại, khi thực hành sâu xa pháp bát nhã Ba La Mật Đa, Ngài soi thấy năm uẩn đều không, liền qua hết thảy khổ ách. Này Xá Lợi Tử, sắc chẳng khác không, không chẳng khác sắc, sắc chính là không, không chính là sắc, thọ, tưởng, hành, thức cũng đều như thế. Này Xá Lợi Tử, tướng không của mọi pháp, không sinh, không diệt, không nhơ, không sạch, không thêm, không bớt. Cho nên trong cái không, không có sắc, không có thọ, tưởng, hành, thức, không có mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, không có sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp, không có nhãn giới, cho đến không có ý thức giới. Không có vô minh, cũng không có cái hết vô minh, cho đến không có già chết, cũng không có cái hết già chết. Không có khổ, tập, diệt, đạo, không có trí tuệ, cũng không có chứng đắc. Vì không có chỗ chứng đắc, nên Bồ Tát y theo bát nhã Ba La Mật Đa mà tâm không ngăn ngại. Vì không ngăn ngại nên không sợ hãi, xa lìa hẳn điên đảo mộng tưởng, đạt tới cứu cánh niết bàn. Chư Phật trong ba đời cũng y theo bát nhã Ba La Mật Đa mà được đạo quả vô thường, chánh đẳng chánh giác. Cho nên biết bát nhã Ba La Mật Đa là đại thần chú, là đại minh chú, là vô thượng chú, là vô đẳng đẳng chú, trừ được hết thảy khổ, chân thật không hư. Vì vậy nói chú bát nhã Ba La Mật Đa, liền nói chú rằng: Yết đế, Ba La yết đế, Ba La tăng yết đế, Bồ đề tát bà ha, get, pira sam get, bốt đi sinh viên hát. Nếu bài chia sẻ này mang lại cho bạn sự bình an, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký và biểu tượng chuông để cùng lan tỏa ánh sáng Phật Pháp. Hãy để lại bình luận Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát để chúng ta cùng kết duyên lành, cầu chúc cho nhau luôn được Ngài che chở. Vạn sự cát tường. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.